sứ Tam Tòa. Chúng con xin kính mời Đức Cha cùng di chuyển lên phía trên sân khấu để Tam Tòa được tỏ lòng tri ân với Đức Cha. Giám mục Giáo phận Vinh và Hà Tĩnh, Ngài sẽ có những tâm tình chia sẻ với chúng con trong đêm diễn nguyện tạ ơn này. Chúng con xin được trân trọng kính mời Đức Cha. Và tất cả ông bà, anh chị em, đặc biệt những người con của Quang Minh, của Tam Tòa về lại quê hương từ những miền xa xăm. Tôi rất hãnh diện và vui mừng. Ai đó đã nói việc đi làm cho ta ôi với cả ta tưởng mình đang chứa một niềm vui. Thật vậy, nếu chúng ta hồi tưởng lại khoảng 15, 16 năm thì không ai nghĩ rằng có thể có một ngày chúng ta và chúng ta hiện diện ở đây trước ngôi thánh đường này và có kẻ đã thì thầm làm được như vậy. Có những con người cụ thể, có những bài văn cụ thể, cầu nguyện 2 lần để tuyên bố khai mạc đêm ân tình giao duyên. Xin một tràng vỗ tay to lớn từ toàn thể quý công đoàn. Đêm diễn nguyện hôm nay và thánh lễ tạ ơn vào sáng ngày mai, tất cả là hồng ân, tất cả đều nằm trong sự quan phòng yêu thương của Đi đỏ, vị sông đường và ti sĩ sóng tỉnh. soạn sinh âm nhạc Nguyễn Thanh, Sơn Cấn, Phan Cấn. Và chương trình diễn nguyện hôm nay với sự tham gia của các ca sĩ đến từ nhóm Exodus, Giáo phận Vinh và Hà Tĩnh, cùng với các sinh viên đang làm việc học tập giáo sư. Cắn đâu, không cắn.
mẹ kìa, lại mẹ, lại mẹ. Hai tiếng qua